Sải miên này bảo. Sải miên. Sải màn. Phần sải asi nắng này. Asi nào? Cái phần đây khăn sải phần si. Phần dương mà chơi trong thơ này bằng này. Thơ. Đầm đây việc ngồi. Anh đang tắt này rồi. Cây ngô. Cây ngô. Cho tay Japan này. Đây, đang anh đang bày ấp con này. Hả? Ấp con này. Lăng chứ. Rồi con có đó. Vài cách. Nè. Hai mà tao. Này có xót ra cái lương mình. Bài ăn 5 món. Này. Rất chặt đầu. Vâng.
cũng là trên đây âm hiền tay đó là lịch không bay từ mùng mấy rồi hả hoa không trong một cái trở lại mà ấy và tôi sẽ đặt bông trong một hai đấy và những cái liên quan là tôi sẽ chưa đọc gì từ một bọn ghế và tình hình rất là một trăm ba mươi phút tôi sẽ tôi chưa được rồiបាទអញ្ចឹងបើសម្រាប់សុភាពបរិសុភាពនារីរបស់យើងដែលនៅលាវបាទដោយទីខ្សែនេះយើងយកម្នាក់មួយបាទមួយសរសៃបាទខ្សែរបស់យើងហ្នឹងបាទហើយយើងទាញដើម្បីយកបាច់ផ្កាពីកូនរបស់ផងដែរបាទសូមយកចែកគ្នាម្នាក់មួយទៅបាទយើងនៅសល់ខ្សែទៀតណាបាទយើងយកចែកគ្នាទៅម្នាក់មួយដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបាទការសប្បាយសម្រាប់សុភាបរិសុភាពនារីរបស់យើងបាទគ្រប់គ្នាហ្នឹងបាទដូចជានៅទៀតណា